always sleep late. I always sleep late. Tôi luôn ngủ muộn. I always work hard. I always work hard. Tôi luôn làm việc chăm chỉ. I always love others. I always love others. Tôi luôn yêu thương người khác. I always go shopping on Sundays. I always go shopping on Sundays. Tôi luôn đi mua sắm vào Chủ nhật. I always wake up early. I always wake up early. Tôi luôn thức dậy sớm. I always help my mother. I always help my mother. Tôi luôn giúp mẹ tôi. I always exercise in the morning. I always exercise in the morning. Tôi luôn tập thể dục vào buổi sáng. I always cook my own meals. I always cook my own meals. Tôi luôn tự nấu ăn. I always drink water in the morning. I always drink water in the morning. Tôi luôn uống nước vào buổi sáng. I always brush my teeth before bed. I always brush my teeth before bed. Tôi luôn đánh răng trước khi đi ngủ. I always try my best. I always try my best. Tôi luôn cố gắng hết sức. I always listen to music. I always listen to music. Tôi luôn nghe nhạc. I always read before bed. I always read before bed. Tôi luôn đọc sách trước khi đi ngủ. I always clean my room. I always clean my room. Tôi luôn dọn dẹp phòng của mình. I always eat breakfast. I always eat breakfast. Tôi luôn ăn sáng. I always stay positive. I always stay positive. Tôi luôn giữ thái độ tích cực. I always keep my promises. I always keep my promises. Tôi luôn giữ lời hứa của mình. I always wash my hands. I always wash my hands. Tôi luôn rửa tay của mình. I always plan my day. I always plan my day. Tôi luôn lên kế hoạch cho ngày của mình. I always call my friends. I always call my friends. Tôi luôn gọi cho bạn bè của tôi. I always go for a walk. I always go for a walk. Tôi luôn đi dạo. I always take care of my health. I always take care of my health. Tôi luôn chăm sóc sức khỏe của mình. I always smile at
others. I always smile at others. Tôi luôn mỉm cười với người khác. I always drink coffee in the morning. I always drink coffee in the morning. Tôi luôn uống cà phê vào buổi sáng. I always finish my work on time. I always finish my work on time. Tôi luôn hoàn thành công việc đúng giờ. I always greet people politely. I always greet people politely. Tôi luôn chào hỏi mọi người một cách lịch sự. I always eat healthy food. I always eat healthy food. Tôi luôn ăn thức ăn lành mạnh. I always take a shower in the morning. I always take a shower in the morning. Tôi luôn tắm vào buổi sáng. I always wear clean clothes. I always wear clean clothes. Tôi luôn mặc quần áo sạch sẽ. I always try to be on time. I always try to be on time. Tôi luôn cố gắng đúng giờ. I always bring my phone. I always bring my phone. Tôi luôn mang điện thoại của mình. I always follow the rules. I always follow the rules. Tôi luôn tuân thủ các quy tắc. I always wash my dishes. I always wash my dishes. Tôi luôn rửa bát đĩa của mình. I always check my emails. I always check my emails. Tôi luôn kiểm tra email của mình. I always enjoy my work. I always enjoy my work. Tôi luôn tận hưởng công việc của mình. I always support my family. I always support my family. Tôi luôn hỗ trợ gia đình của mình. I always clean my shoes. I always clean my shoes. Tôi luôn lau chùi giày của mình. I always wear a seat belt. I always wear a seat belt. Tôi luôn đeo dây an toàn. I always finish my homework. I always finish my homework. Tôi luôn hoàn thành bài tập về nhà của mình. I always eat lunch at noon. I always eat lunch at noon. Tôi luôn ăn trưa vào buổi trưa. I always make my bed. I always make my bed. Tôi luôn dọn giường của mình. I always carry an umbrella. I always carry an umbrella. Tôi luôn mang theo ô hoặc là dù đấy nhé các bạn nhé. I always say thank you. I always say thank you. Tôi luôn nói lời cảm ơn. I always drink tea in the evening. I always drink
tea in the evening. Tôi luôn uống trà vào buổi tối. I always learn new things. I always learn new things. Tôi luôn học những điều mới. I always respect my elders. I always respect my elders. Tôi luôn tôn trọng người lớn tuổi. I always keep my room tidy. I always keep my room tidy. Tôi luôn giữ phòng của mình gọn gàng. I always love my family. I always love my family. Tôi luôn yêu thương gia đình của mình. I always remember important days. I always remember important days. Tôi luôn nhớ các ngày quan trọng. I always think before I speak. I always think before I speak. Tôi luôn suy nghĩ trước khi nói.